Rung. Thấy nhiều quá. Chầm nè. Năm cháu con. Nhờ nước ở trong rồi, nó đục không thấy đâu. Chết. Còn có mấy con mè củi đây giờ làm gì, lỡ mưa cái rồi không có củi đi nấu nữa. Cần có củi cái đã, về có luộc cái củ len cũng có củi. Còn có mấy cái này thôi đi kiếm 5 củi cái đã. Dở luôn. Có cái gì nấu không có củi. Gì
Làm vậy thôi. Có cái gì cũng không nấu tiền lần bữa ít chứ đâu. Mớ ốc ra mình nghi đằng kia chắc có ốc. Đây cái mớ ốc chắc đủ. Quá đẹp ghê á. Coi này chút nhỏ quá. Đây bự nè, nhỏ quá. Thêm một đám. Đã. Đã. Con này cho. Đã. Đây đây.
Thả mấy con nữa, mấy con nữa cho nó nhiều nhiều. Đường tắt nhỏ quá, còn nhỏ để nó lớn. Ê. Đã quay xuống là không thấy đường bắt, mình chịu khó chút. Còn đường bắt bự bự bự, ôi chà. Đã hai chỗ này hết rồi, kiếm chỗ khác. Đây, này nhỏ quá, thả ra cho lớn. Có đây, đây. Ồ, đã. Ồ, được rồi. Đây, nhiều. Đã. Đã. Hay. Dạ. Mấy con lớn rồi, mấy nhỏ. Nhiều quá. Đã. Đây này. Ôi, bự bự. Đã. Chà. Đã. Đến 100. Nhiều quá. Đã. Đã. Con này chết. Dạ. Hốt cái này. 5-6 con. Nhờ nước ở trong mà chứ. Nó đục không thấy đâu. Cái đầu xuống nó đục là có bắt luôn. Mình chết rồi đâu. Cái con này. Bự. Chá. Bây giờ không hết rồi. Rửa. Ngoài kia nữa. Trứng nó đẻ trứng.
Ô đã. Đã. Đây. Lên luôn. Không có sao con. Đã. Quá trời. Bự bự không? 3-4 con chỗ. 4 con. 5. Vậy thằng nào chết. Đã quá. Đầy vậy. Bắt thêm nữa cho nó đầy. Bắt đi bán được lắm. Còn nó chết nó nổi lên. Để đó cái ra. Thôi về rồi. Đỡ quá. Đứng đâu đi về không. Đây. Ui da, ui da, ui da, ui da. Ui da. Ui da. Đầy quá. Mong mà nhiều không nên. Tưởng mình nhảy qua mương đó.
Mương này nữa gì đâu mà mương rảnh tùm lum, quảng té ập đây cái chết mẹ luôn. Ôi da, sao quỷ nè. Để rồi qua suối qua sông. Ôi trời. Ủa đi. Rồi. Lắc đó. Vậy đó. Dạ. Không. Biết có ngọt không? Dạ, có lựa chứ. Thế thôi tiền 10. Chạy có 25 người, bụng có 25 nóng như vậy. Đây quả ngọt đó. Ủa thế ngon đấy, bao nhiêu ký ở ngoài? 50.000. Ốc đây. Đây đúng không? Cốt của nhà vậy. Nãy như này em có cái lò nước á. Có tay bên này của con dạ. Ông chào cháu. Cháu ở đâu vậy? Cháu có ai không? Ốc cay chưa? Ốc bì gài ông. Ốc đẹp ha. Ốc ngon. Ốc đẹp ha. Ốc ngon lắm. Ốc Bán tôi đấy, một đấy hả? đấy. Thằng này đâu có rung rung làm sao? Bán gì mà rung rung gì trời. Từ từ. Từ Dạ. mà con về nó là mà về là về. Bao nhiêu hết được rồi, anh bắt lên căng đi chứ căng. Hả? Mấy nghìn em? Đủ ký chưa? Mấy cái đá ký ông hút vào. Em mà khờ mấy cái gì để người ta Ngoan đừng mắc dạy chị nha. Được. Cho nó hẻ học vô tiếng đồng hồ nè.
chín 19 kg à. Rồi. Thôi để tôi đi chỗ khác. Cảm ơn nha. Ok. Bán cho em một ký thôi, em đưa tay. Để ngồi sát xuống đây em. Em phải ngồi sát vậy. Ngồi đó. Em phải ngồi sát anh em. Đủ ký luôn, đừng bận. Chưa đủ. Ngồi sát xa là em mua. Đây, Rồi. đưa anh 50 đấy. Rồi cảm ơn em nha. Rồi mai gặp lại nha. Mai gặp lại. Để cho con phí không? Đẹp quá. Ủa lâu quá rồi mới lấy. Lắm lẹn. Mua đâu à? Cảm ơn nha. Lẹn quá. Mua 5.000 không bán không ngồi được. Rồi được. Bữa sau hỏi Thế sao? Không rồi đúng không? Đến rồi đúng không? Những lời thu vô rồi xem. 200. ngon đó. Giờ đi đặt ở đây còn Mai mới bắt nữa. ông tổng đi đặt hết trơn mua ai. Đụng cái về nấu cơm ăn cái đã. Sau đó, người đàn ông thay mặt cô bé xin lỗi và nói cháu, bé không biết gì rồi, nhanh chóng rời đi. Lúc này, người phụ nữ vẫn còn bực bội trong lòng. Kính mặt đi. Không. Muốn khá động nha. Muốn khá động việc gì? Trời ơi em bán cho anh có. Rồi 25.000. Đây. Rồi 25.000 là thêm một con nữa nè. Rồi cảm ơn nhiều. Có con gặp năng lượng này nữa hả? Không bóng đèn thường á. Ôi, quay gì? Quay gì vậy? Người ta quay phim á. Cái gì? Đỡ quá. Bắt được mấy cái ốc quen. Cũng được mấy trăm. Hay quá. Bắt ốc bạn cũng hết sạch. Đó. Nướng rồi có cá ướp nướng. Mệt quá. Dạ.
Dạ không lanh chanh như hành cũng ngon ạ. Thơm phức. Đâu rồi. Cái củi này cho nó có thể chắc cho nó nhiều vô, nó có than. Này. Đậu nướng mà không có chắc ăn bệnh. Rồi đó.
Đó. Vậy ông thích thì thôi chứ nghe. Chạy mà. Ơi Tình ơi, xong rồi. Ồ ngon. Ừ. Ôi da. Đã. Ừ. Sao không. Đã. Trường. Trường. Ăn không hết rồi.
Đã. Lại đây. Rồi. Rồi, yên ngủ rồi. Trời ơi.